Washington gần đây đã phát đi tín hiệu về một sự leo thang mạnh mẽ trong căng thẳng thương mại khi đe dọa áp mức thuế 12,5% đối với hàng hóa Việt Nam sau những cáo buộc liên quan đến lao động cưỡng bức. Động thái này dựa trên điều khoản 301 Section 301 của Đạo luật Thương mại Hoa Kỳ, một công cụ pháp lý cho phép Tổng thống Mỹ đơn phương áp đặt các biện pháp trừng phạt thương mại đối với các đối tác mà không cần sự phê chuẩn của các tổ chức quốc tế. Mặc dù lý do được công khai xoay quanh vấn đề điều kiện lao động, nhưng những biến động gần đây của các dữ liệu kinh tế vĩ mô cho thấy Washington có thể đang theo đuổi một mục tiêu khác đằng sau sự cứng rắn bất ngờ này. Chỉ trong một tháng, Việt Nam đã ghi nhận mức thặng dư thương mại kỷ lục lên tới 19 tỷ USD với Hoa Kỳ. Khi so sánh với Mexico và Trung Quốc, Việt Nam hiện nổi lên là quốc gia có mức thặng dư thương mại lớn nhất với Mỹ. Các chính trị gia và chuyên gia thương mại theo đường lối cứng rắn tại Mỹ sử dụng những con số này để lập luận rằng Việt Nam đang trở thành một trạm trung chuyển cho hoạt động sản xuất của Trung Quốc. Theo quan điểm này, nhiều sản phẩm thực chất được sản xuất tại Trung Quốc nhưng chỉ lắp ráp hoặc hoàn thiện tại Việt Nam nhằm né tránh các mức thuế nhập khẩu mà Mỹ áp đặt lên hàng hóa Trung Quốc. Điều này đặt Việt Nam vào một tình thế khó khăn. Nếu xuất khẩu bị hạn chế, đà tăng trưởng kinh tế trong nước có thể bị chững lại. Tuy nhiên, nếu không có hành động ứng phó phù hợp, Việt Nam vẫn phải đối mặt với nguy cơ bị áp dụng các biện pháp trừng phạt theo điều khoản 301, điều có thể gây tổn hại nghiêm trọng đến những ngành công nghiệp xuất khẩu mang lại lợi nhuận cao nhất. Chuỗi cung ứng xuyên Thái Bình Dương hiện đại là một hệ thống toàn cầu khổng lồ với mức độ liên kết chặt chẽ mà nền kinh tế Mỹ phụ thuộc rất lớn để duy trì hoạt động thường nhật. Khi xem xét kỹ đề xuất áp thuế của Mỹ, có thể nhận thấy một điểm yếu đáng kể. Các ngoại lệ dành cho những mặt hàng liên quan đến an ninh quốc gia hoặc công nghệ mà Mỹ không dễ dàng tìm được nguồn cung thay thế. Hiện nay, khu vực công nghiệp của Việt Nam đã phát triển vượt xa lĩnh vực dệt may và giày dép truyền thống, chuyển sang sản xuất các linh kiện điện tử có giá trị gia tăng cao, cũng như các thành phần bán dẫn quan trọng. Nếu Mỹ áp thuế đối với những linh kiện này, tác động sẽ xuất hiện gần như ngay lập tức. Chi phí cao hơn đối với hàng điện tử sản xuất tại Việt Nam sẽ làm tăng chi phí sản xuất của các công ty công nghệ tại thung lũng Silicon, đồng thời góp phần gia tăng áp lực lạm phát trong nền kinh tế Mỹ. Việc thực thi điều khoản 301 vì thế cũng bị hạn chế bởi thực tế rằng ngành công nghệ Mỹ đang phụ thuộc đáng kể vào các chuỗi cung ứng này. Các tập đoàn công nghệ tại thung lũng Silicon vẫn cần năng lực sản xuất của Việt Nam để duy trì sản lượng hiện tại. Hà Nội nhận thấy nguyên nhân chính gây ra căng thẳng với Washington nằm ở dòng chảy vốn mất cân đối khi lượng lớn USD liên tục chảy từ Mỹ sang Việt Nam thông qua thương mại. Để giảm bớt sự mất cân bằng này, Việt Nam đã triển khai chiến lược được gọi là ngoại giao tỷ đô, thông qua việc ký kết các hợp đồng nhập khẩu quy mô lớn đối với những sản phẩm giá trị cao của Mỹ. Bộ Quốc phòng Việt Nam gần đây đã xác nhận thỏa thuận mua máy bay vận tải quân sự C-130J Super Hercules, qua đó chuyển hàng trăm triệu USD cho tập đoàn quốc phòng Mỹ Lockheed Martin. Hoạt động mua sắm này cũng được phản ánh trong lĩnh vực công nghệ và năng lượng khi Việt Nam đang ký các hợp đồng dài hạn để nhập khẩu khí tự nhiên hóa lỏng LNG của Mỹ cũng như các loại bán dẫn tiên tiến. Qua đó hình thành một vòng tuần hoàn kinh tế khép kín. Việt Nam tạo ra doanh thu từ người tiêu dùng Mỹ, sau đó tái đầu tư nguồn vốn đó trở lại các ngành công nghiệp cốt lõi của nền kinh tế Hoa Kỳ. Kết quả cuối cùng của cuộc tranh chấp thuế quan này nhiều khả năng sẽ được quyết định tại Quốc hội Mỹ, nơi lợi ích kinh tế thường có sức nặng không kém các tuyên bố chính trị. Những hợp đồng trị giá hàng tỷ USD của Việt Nam đang hỗ trợ hàng nghìn việc làm có thu nhập cao trong các lĩnh vực hàng không và kỹ thuật tại nhiều khu vực bầu cử quan trọng Mỹ. Việt Nam cũng đã trở thành một khách hàng quan trọng đối với các tập đoàn công nghệ lớn, bao gồm Intel và nhiều doanh nghiệp công nghệ hàng đầu khác. Điều này khiến các nhà hoạch định thương mại theo đường lối cứng rắn tại Mỹ phải đối mặt với một bài toán khó. Việc áp thuế để gây sức ép lên Việt Nam có thể trực tiếp làm suy giảm lợi nhuận của chính các doanh nghiệp Mỹ trong các lĩnh vực năng lượng, quốc phòng và công nghệ. Nếu các hợp đồng quy mô lớn này bị đe dọa, những tập đoàn như Lockheed Martin hay Intel nhiều khả năng sẽ sử dụng ảnh hưởng vận động hành lang của mình tại Washington để phản đối chính các biện pháp thuế quan đang được đề xuất. Bằng cách gắn kết tăng trưởng kinh tế của Việt Nam với lợi nhuận của các doanh nghiệp hàng đầu nước Mỹ, Hà Nội đã tạo ra một động lực mạnh mẽ để các tập đoàn này bảo vệ lợi ích thương mại của Việt Nam trong quá trình hoạch định chính sách tại Washington. Việt Nam đang sử dụng chiến lược cân bằng thương mại bằng mua sắm chiến lược nhằm giảm áp lực từ Mỹ. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng nhiều số liệu và dự báo trong bài mang tính bình luận hơn là kết luận chính thức.
Trên thực tế, quyết định áp dụng điều khoản 301 của Mỹ còn phụ thuộc vào các cuộc điều tra pháp lý, lợi ích chính trị trong nước, tình hình quan hệ Mỹ-Trung và các ưu tiên chiến lược của chính quyền đương nhiệm.